mờ đó mới này đó là anh mới đóng. Qua đây. Vô mua đây, mua giùm chị cái này. Từ tay chưa dọn không hơn. Dọn phải dọn.
Ngon. Ông Năm thích ăn kiểu này chấm. Ông nên bị điên để sợ thì Đúng, cái này là đóng bao giờ mà đã mới này, anh mới đóng. chính là cái này đây gì? Quen thì nào mới được coi. Good morning. Cảm ơn.
lên mà quay cái gì mà quay.